Hãy cho Epic Law Studios một đăng ký để ngọn đèn tri thức này mãi sáng. Đế bá, kẻ trị vì vạn ngộ, hay một con trùng còn con bé mọn, rốt cuộc cũng chỉ là một hạt bụi vô danh trong vòng xoáy luân hồi vô tận. Ngay cả khi chạm đến ngưỡng bất tử, mấy ai thấu hiểu được rằng tiên giới chẳng phải một cõi đồng nhất nơi mọi chúng sinh đều hưởng sự bình đẳng. Đó là một hệ thống cấp bậc nghiệt ngã, nơi mỗi bước thăng hoa đòi hỏi cái giá bằng huyết lệ, nơi địa tiên, thiên tiên, kim tiên chỉ là những nấc thang dẫn tới một chân lý vĩnh hằng mà hiếm kẻ chạm tới. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Epic Law. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau vén màn những bức màn bí ẩn sâu thẳm nhất của các vũ trụ thần thoại, khám phá cấu trúc tiên giới hùng vĩ này, từ địa tiên chân trần nơi nhân gian cho đến kim tiên vạn pháp bất xâm ngự trị trên thiên đình, cùng hành trình tu luyện bất tử đầy gian nan và thử thách không ngừng. Từ thuở khai thiên lập địa, một câu hỏi vĩ đại đã ám ảnh sâu thẳm tâm trí loài người: liệu có tồn tại một cảnh giới vượt lên trên sự hữu hạn của sinh mệnh phàm trần? Khát vọng thoát ly khỏi vòng sinh lão bệnh tử, vượt thoát quy luật nhân quả khắc nghiệt của vũ trụ, đã thôi thúc vô vàn bậc hiền nhân khai mở con đường tu luyện bất tử, một con đường ẩn chứa vô vàn khảo nghiệm và cơ duyên. Tuy nhiên, tu luyện không chỉ là sự truy cầu tuổi thọ hay quyền năng diệu kỳ. Trong triết lý Á Đông, đặc biệt là đạo giáo, tu luyện là quá trình dung dưỡng tinh thần, tôi luyện thể xác để linh hồn dần thăng hoa, gột rửa tạp niệm và cuối cùng hợp nhất với đại đạo vũ trụ. Đó là hành trình tìm kiếm chân lý tối thượng, vượt qua chính bản thân để chạm đến cảnh giới siêu phàm của tiên nhân. Một hành trình mà mỗi bước tiến đều là sự đánh đổi to lớn. Đó là cuộc chiến trường kỳ không ngừng nghỉ. Cuộc chiến không chỉ với ngoại ma hay những ảo ảnh từ tâm ma, mà còn là sự đối kháng với chính ý chí vô hình của thiên địa, nơi sự sống và cái chết chỉ là những nấc thang dẫn đến sự siêu việt. Trước khi thực sự đặt chân vào hàng ngũ tiên giới, mỗi tu sĩ trên con đường truy cầu đại đạo đều phải trải qua một hành trình tu dưỡng dài đằng đẵng, từ phàm nhân mang linh căn mỏng manh cho đến những bậc tu giả có thể nắm giữ uy năng kinh thiên động địa. Đây là một chuỗi thăng cấp huyền diệu, khởi đầu từ luyện khí sơ kỳ, nơi huyết mạch phàm trần được tôi luyện để dung nạp linh khí đất trời, đặt nền móng vững chắc cho cơ thể. Tiếp đó là trúc cơ, hình thành đạo cơ kiên cố, chuẩn bị cho những bước tiến xa hơn. Sau đó, tinh hoa sinh mệnh hội tụ, kết thành kim đan viên mãn, đánh dấu một bước chuyển mình lớn lao. Từ kim đan, linh hồn được tôi luyện để đạt tới nguyên anh xuất khiếu, giúp linh thức thoát khỏi thân xác phàm trần. Kế tiếp là hóa thần, rồi luyện hư cảnh, hợp thể kỳ, và cuối cùng, đỉnh điểm của quá trình tu dưỡng phàm nhân là đại thừa cảnh, khi mọi chuẩn bị đã sẵn sàng cho bước nhảy vọt cuối cùng, chạm tới ngưỡng bất tử. Nhưng hỡi các bạn, đó chỉ là khúc dạo đầu của một bản trường ca bất tận. Con đường dẫn tới sự bất tử còn ẩn chứa thử thách khắc nghiệt nhất, ngưỡng cửa định đoạt số phận vạn kiếp, thiên kiếp. Những tia sét của trời xanh giáng xuống tựa cơn thịnh nộ. Những ảnh tâm ma quấy nhiễu cõi lòng, cùng vô vàn khảo nghiệm sinh tử được an bài bởi ý chí tối cao của vũ trụ bao la. Thành công vượt qua kiếp nạn, linh thể sẽ thăng hoa, tức khắc phi thăng thành tiên nhân. Thất bại trước thiên uy, thân xác cùng linh hồn sẽ tan biến, hóa thành tro bụi phiêu tán trong vòng xoáy luân hồi vĩnh viễn. Sau những khảo nghiệm sinh tử của thiên kiếp, khi lằn danh phàm trần và tiên giới mở đi, những tu sĩ kiên cường nhất, những người đầu tiên chạm đến ngưỡng cửa bất tử, sẽ bước vào hàng ngũ địa tiên. Họ là những kẻ đã vượt qua định luật luân hồi nghiệt ngã, thân thể trường tồn cùng nhật nguyệt, linh hồn đã siêu thoát khỏi khói bụi phàm trần. Một sợi dây vô hình vẫn níu giữ họ với nhân gian, với những cội nguồn sâu thẳm của đất mẹ. Địa tiên không cần dựa vào ngũ cốc trần thế để duy trì sinh mệnh. Thân thể họ thoát tục, chẳng còn bị ngoại cảnh phàm tục chi phối bởi hàn thử hay viêm nhiệt. Dẫu chưa thể phi thăng giữa tầng mây lồng lộng, họ lại sở hữu khả năng hòa mình vào đại địa, ẩn mình trong lòng núi non sâu thẳm, hoặc dịch chuyển tức thời qua những mạch nước ngầm chảy xiết. Quyền năng của họ gắn chặt với linh khí địa mạch, có thể hô phong hoán vũ trong phạm vi cục bộ, cải biến một phần địa hình, từ đó mang lại phúc trạch dồi dào hay giáng xuống tai ương cho một vùng đất. Hãy nhớ đến Lã Động Tân hay Hà Tiên Cô trước khi thăng hoa, những vị tiên ẩn cư giữa nhân gian, dùng phép thuật cứu độ, cải biến một vùng đất nhỏ bé. Họ hóa giải bệnh tật cho bá tánh, hay dùng một chiếc lá nhỏ hóa thành thuyền đưa người qua sông dữ. Dù giản dị, những hành động đó đã gieo niềm tin và hy vọng vào cõi siêu nhiên. Với sự trường sinh bất lão, địa tiên có thể tu dưỡng tâm tính hàng ngàn năm, nghiền ngẫm thiên cơ, luyện chế những đơn dược tuy cấp thấp nhưng đủ sức cải tử hoàn sinh cho phàm nhân. Thường thì, những bậc địa tiên chọn cuộc sống ẩn dật nơi thâm sơn cùng cốc, trên đỉnh non cao hay dưới đáy hồ sâu thẳm, miệt mài tu dưỡng tâm tính, lĩnh ngộ đạo lý.
Họ hiếm khi can thiệp vào vận mệnh nhân gian, tôn trọng quy luật tự nhiên của trời đất. Địa tiên, với sự trường tồn và uy năng gắn liền với đại địa, chính là một cầu nối vững chắc giữa trần gian hỗn tạp và thiên giới cao xa, là nền tảng sâu sắc cho sự vận hành âm thầm của vạn vật, là căn cơ bất diệt của thế giới này. Vượt xa khỏi cảnh giới địa tiên, những bậc tu sĩ có đạo hạnh siêu phàm, đã trải qua bao phen tôi luyện, gột rửa triệt để mọi nhiễm trần, sẽ được thiên môn rộng mở, phi thăng lên cửu trùng thiên, chính thức bước vào hàng ngũ thiên tiên. Trên những tầng mây uy nghi và vô tận, họ trú ngụ trong các cung điện dát vàng ngọc lộng lẫy, thoát ly hoàn toàn khỏi khói lửa nhân gian, chứng ngộ cảnh giới của sự thanh tịnh và vĩnh cửu. Quyền năng của thiên tiên không còn bị giới hạn bởi phạm vi của một vùng đất hay một ngọn núi. Họ đằng vân giá vũ, cưỡi mây đạp gió, phi hành vạn dặm chỉ trong khoảnh khắc, từ Đông Hải đến Tây Thiên không còn là giới hạn. Họ điều khiển mây lành mưa tưới, hô phong hoán vũ trên khắp tam giới, thậm chí thao túng ngũ hành, biến hóa vạn vật tùy ý. Hãy nhìn vào trận chiến kinh thiên động địa giữa Nhị Lang Thần, một thiên tiên hiển hách, với Tề Thiên Đại Thánh. Vô số phép biến hóa, thần thông quảng đại, từ biến thành chim ưng, rắn rết, đến hổ báo hung dữ, đã lay chuyển cả thiên cung. Đây là minh chứng hùng hồn cho uy lực của thiên tiên cấp cao, không chỉ ở sức mạnh mà còn ở sự linh hoạt và mưu trí. Phép biến hóa thất thập nhị của Tôn Ngộ Không, một dạng thiên tiên sau này, cũng là điển hình cho uy năng này. Thiên đình, nơi hội tụ của vạn vị thiên tiên, là cơ quan tối cao cai quản vũ trụ. Rất nhiều trong số họ nắm giữ những chức vụ trọng yếu, từ các vị tinh quân coi sóc tinh tú vận hành, các vị phong bá, vũ sư điều hành khí hậu, cho đến những vị thần tiên chủ quản các bộ phận cai trị muôn loài và thế gian. Họ chính là những trụ cột vững chãi, duy trì trật tự và vận hành của cả thiên địa, can thiệp vào vận mệnh của vô số chúng sinh. Nhưng quyền lực to lớn này cũng đi kèm với gánh nặng trách nhiệm khôn lường, cùng những ràng buộc nghiêm ngặt của thiên điều, đòi hỏi sự công minh và trí tuệ vô biên. Bởi lẽ, một sai lầm nhỏ cũng có thể dẫn đến họa diệt vong cho cả một thế giới. Nhưng tất cả những uy năng đó đều lu mờ trước kim tiên, những người đã đại đạo viên mãn, chạm đến một phần chân lý của vũ trụ. Họ bất tử bất diệt theo nghĩa chân chính, không còn bị luân hồi trói buộc, và vạn pháp bất xâm, hầu như miễn nhiễm với mọi phép thuật hay công kích dưới cảnh giới của mình. Kim tiên có thể phá nát không gian, dịch chuyển tức thời qua hàng vạn dặm, thậm chí tạo ra những thế giới nhỏ bé trong lòng tay. Một niệm khởi của kim tiên đủ sức kiến tạo một tiểu thiên thế giới từ hư vô. Một cái phẩy tay có thể khiến vạn tinh hệ tăm tối, tan rã. Thái Thượng Lão Quân, một phân thân của đạo tổ Lão Tử, chính là đại diện hùng hồn cho uy lực này. Lò bát quái của ngài có thể luyện hóa vạn vật, ngay cả một Tề Thiên Đại Thánh mình đồng ra sắt cũng khó bề thoát ra, chỉ có thể tôi luyện thêm kim thân. Hay phép Trảm Tiên Phi Đao của Lục Áp Đạo Quân trong Phong Thần Diễn Nghĩa, chỉ một tiếng, xin xoay thân lại, cũng đủ khiến đầu của cả những kim tiên thượng cổ lìa khỏi cổ. Đó là sự tột cùng của uy năng, một cảnh giới nơi ý niệm có thể biến thành hiện thực, và quy tắc vũ trụ có thể bị thao túng. Kim tiên không chỉ là một cấp bậc, đó là một tuyên ngôn về sự siêu thoát tột cùng, một cảnh giới mà mọi tu sĩ đều khát khao đạt tới. Một kim tiên chân chính đã nắm giữ được một phần chân lý của đại đạo, siêu việt trên mọi luân hồi, trường tồn cùng nhật nguyệt, không còn bị quy luật sinh diệt của phàm trần trói buộc. Họ là những đấng có thể dứt bỏ gông xiềng sinh tử, đoạn tuyệt nghiệp chướng luân hồi, đạt đến cảnh giới vạn pháp bất xâm, gần như bất tử bất diệt. Quyền năng của kim tiên không chỉ biểu hiện qua những phép thuật kinh thiên động địa, rời non lấp bể, mà sâu xa hơn là sự quán triệt sâu sắc các quy luật vận hành căn nguyên của vũ trụ, đạt tới tầm vóc của đạo. Họ có thể khai mở tiểu thế giới trong hư không, biến ảo không gian thành thực hữu, thậm chí xoay chuyển nhân quả trong phạm vi nhất định bằng một ý niệm. Vị thế của kim tiên thường là tổ sư khai tông lập phái, những bậc thầy truyền đạo khai sáng cho muôn loài, hoặc những đại năng ẩn mình nơi thâm sơn cùng cốc, lặng lẽ xoay chuyển vận mệnh của vô vàn thế giới, định đoạt hưng phế của thiên hạ. Họ là những tồn tại gần như bất khả phá hủy, là đỉnh phong của đại đạo trong tam giới. Chỉ có thể bị kháng bởi các kim tiên có cùng đạo hạnh, hoặc những bậc siêu việt hơn nữa trên con đường vô tận của tiên đạo. Thế nhưng, như những kẻ đã lướt qua màn sương của vạn pháp, ngay cả kim tiên vạn pháp bất xâm cũng chưa phải là điểm cuối cùng của hành trình tu luyện. Bởi lẽ, trên họ còn tồn tại những cảnh giới siêu phàm, khiến mọi sinh linh trong tam giới phải ngưỡng vọng bằng sự tôn kính tuyệt đối. Đó là Đại La Kim Tiên, những tồn tại đã thấu hiểu nhiều đại đạo cùng lúc, nắm giữ vô vàn quy tắc vũ trụ, uy năng vượt trên mọi kim tiên thông thường. Và rồi, cao hơn cả Đại La, là cảnh giới Hỗn Nguyên Đại La Kim Tiên, hay thường được gọi là Thánh Nhân. Đây chính là đỉnh phong vô thượng,
nơi sinh mệnh đã hoàn toàn dung hợp với đại đạo, vạn kiếp bất diệt, không còn bị bất cứ quy luật nào của vũ trụ ràng buộc. Một ý niệm của thánh nhân có thể kiến tạo hoặc hủy diệt một vũ trụ, xoay chuyển thời không, định đoạt số phận vạn vật. Các vị tam thanh lừng danh, Nguyên Thủy Thiên Tôn, Thái Thượng Lão Quân, Thông Thiên Giáo Chủ, cùng Nữ Oa Nương Nương Đại Từ Bi, chính là những hiện thân vĩ đại của cảnh giới hỗn nguyên. Con đường tiên đạo không có giới hạn, mà chỉ có những ranh giới do chính sự thấu hiểu hữu hạn của mỗi chúng ta dựng nên mà thôi. Từ địa tiên ẩn mình giữa nhân gian, đến thiên tiên lộng lẫy trên cửu trùng, và cuối cùng là kim tiên nắm giữ đại đạo, thậm chí là thánh nhân tạo hóa vũ trụ. Hành trình tu luyện bất tử là một bản trường ca bất tận về khát vọng siêu việt của sinh mệnh. Đó không chỉ là những cấp bậc đơn thuần, mà còn là toàn bộ một triết lý sâu sắc về bản chất của sự tồn tại, về ý nghĩa đích thực của vũ trụ, và về sự nỗ lực không ngừng nghỉ để phá vỡ xiềng xích của số phận, để chạm đến những chân lý vĩnh hằng, vô biên. Những cấp bậc này, dù huyền ảo, vẫn luôn mời gọi chúng ta khám phá sâu hơn về một vũ trụ rộng lớn hơn cả trí tưởng tượng, một di sản vĩ đại đã khắc sâu vào tiềm thức nhân loại, trở thành nguồn cảm hứng bất diệt cho vô vàn truyền thuyết hùng tráng, tiểu thuyết kỳ ảo. Nếu bạn cảm thấy bị cuốn hút bởi những câu chuyện về sự siêu việt này, đừng quên nhấn thích, chia sẻ và đăng ký kênh Epic Lore để cùng chúng tôi tiếp tục hành trình vén màn những bí ẩn sâu thẳm nhất của vạn giới. Hãy cho chúng tôi biết, cấp bậc tiên nhân nào đã để lại ấn tượng sâu sắc nhất trong tâm trí bạn. Nếu cảm thấy hay, hãy cho Epic Lore một like, share và subscribe nhé. Hẹn gặp các bạn ở video tiếp theo.